Ui, quá, quá đẹp. Vũng rô đây. Vũng rô Phú Yên quá đẹp. Thiên nhiên mới tạo ra được những cái này. Này là hải sản nhiều đấy.
thiên tạo. Bãi đá đẹp kia. Thiên nhiên tạo chứ con người làm sao làm những điều như thế này được. Rồi.
Linh, Khánh Hòa, đến đây Khánh Hòa rồi. Bye.